Nhưng đột nhiên thái độ của cô ta quay ngoắt 180 độ. Không, dù ngươi có là gì đi chăng nữa thì cũng không quan trọng. Ta đã gặp nhiều kẻ miệng lưỡi trơn tru như ngươi, ta không tin ngươi. Cùng với lời nói, từng đoàn máu huyết bắt đầu xuất hiện xung quanh ả ta. Sau khi hiện ra, đám huyết dịch này nhanh chóng ngưng tụ thành vô số huyết thương lượn lờ quanh không trung. Huyết thương cấp không xác định đã được kích hoạt. Sau hiệu lệnh của ả ta, toàn bộ huyết thương nhắm thẳng về phía Jin Hee mà lao tới. Hàng trăm mũi thương chỉ trong tích tắc đã đến gần ngay chỗ hắn. Nhưng trái ngược, Jin Hee vẫn không có biểu hiện gì. Mà trong thời khắc quyết định, Teresa vội tiến lên phía trước che chắn cho đồng đội. Người chơi mới solo cấp cao nhất. Chương 20. Sau khi biết Jin Hee không nhớ mình là ai, thanh niên bí ẩn cay cú hỏi lại. Cậu không nhận ra tôi thật à? Không trả lời, Jin Hee âm thầm kích hoạt con mắt của sự thật. Hiệu ứng chỉ số đã vô hiệu cách biệt cấp bậc. Bạn đã nhìn được cửa sổ trạng thái của đối tượng. Tên Chun Yu Sung, tuổi 28, cấp 29, chức nghiệp kiếm sĩ. Năng lực đặc biệt, kiếm ca. Kỹ năng kiếm lực truy hồn cấp 5. 1 đối 1 cấp 5. Lựa chọn chiến trường cấp 4. Điều kiện sao chép. Chun Yu Sung tin rằng anh ta là người có kiếm thuật mạnh nhất. Dùng kiếm thứ anh ta tin tưởng nhất để đánh bại anh ta. Nhìn vào thanh kiếm trên tay Yu Sung, Jin Hee nhận ra đó là thanh kiếm Càn Long đã bị đánh cắp trong viện bảo tàng. Nhớ lại thời gian trước, khi tháp thí luyện vẫn là một trò chơi thực tế ảo. Có một kẻ sau khi thua Jin Hee đã liên tục khiêu chiến với anh ta, bất kể ngày đêm. Nhìn vào thanh niên kia, Jin Hee chợt nhận ra hắn chính là kẻ bám đuôi tâm thần khí ấy. Tức giận vì Jin Hee không nhận ra mình, hắn nghiến răng chất vấn. Thật không ngờ là cậu không nhận ra tôi chỉ vì game đã thành đời thật đấy. Nhìn gã bám đuôi, Jin Hee ngán ngẩm thừa nhận. Hồi ở viện bảo tàng tôi đã không muốn tin kẻ đó là cậu rồi, tên khốn bám đuôi hả? Chĩa thanh kiếm về phía Jin Hee, Yu Sung khẳng định. Nhưng lần này thì khác rồi. Giờ ta có chung khởi điểm nên tôi sẽ không để cậu bỏ lại nữa. Đáp lại, Jin Hee cũng không trốn tránh. Nếu muốn đánh thì tôi cũng không cản, nhưng đồng đội của tôi sẽ không đứng nhìn đâu. Chỉ tay về đằng sau. Lúc này Teresa sau khi giải quyết xong bọn xác sống cũng đang lao về phía hai người. Nhìn thấy Teresa, Yu Sung cũng kiêng dè. Là thánh nữ, đồng đội của cậu cũng khá phiền phức đấy. Nhưng tôi sẽ không cho ai xen vào đâu. Vừa nói dứt lời, Yu Sung liền kích hoạt lựa chọn chiến trường. Sau khi kích hoạt kỹ năng, một tầng băng hàn bắt đầu xuất hiện. Nhanh chóng nó bao bọc lấy hai người tạo thành một chiến trường riêng. Mà Jin Hee lúc này cũng vừa hay đang đứng cạnh quan tài của Thánh Peter. Mà cạnh ngón tay của anh, một đốm sáng màu tím xuất hiện từ khe hở của quan tài cũng chợt lóe lên. Nhanh chóng ánh sáng màu tím đã lan ra khắp chiếc quan tài. Mà khi nhìn lại, ánh sáng màu tím đó lại phát ra từ một viên ngọc, lúc này đã nằm gọn trong tay Jin Hee. Nhìn về phía Teresa, anh mỉm cười từ biệt. Tôi sẽ gặp lại cô sau nhé. Trước sự chứng kiến của Teresa, Jin Hee và tay kiếm sĩ biến mất như chưa từng tồn tại. Cùng lúc đó, tại không gian mà Yu Sung tạo ra, hai người đang chuẩn bị quyết đấu. Sẽ không còn ai quấy rầy chúng ta nữa đâu. Tôi sẽ tái đấu với cậu. Yu Sung nhanh chóng kích hoạt 1 đối 1. Tất cả chỉ số của cậu ta lập tức tăng 10%. Đồng thời chỉ số của đối thủ cũng bị giảm đi 10%. Sau khi kích hoạt kỹ năng, cậu ta từ từ tiến về phía Jin Hee. Bị dồn vào tình thế bất lợi nhưng Jin Hee lại tỏ ra vui mừng. Vì chỉ trong trạng thái đó, điều kiện đặc biệt của kỹ năng dung hợp mới được kích hoạt. Trong những tình huống thế này, điều kiện sao chép sẽ được điều chỉnh. Người chơi có thể sao chép kỹ năng trước khi đáp ứng điều kiện. Ngay lập tức Jin Hee lựa chọn. Tôi sẽ sao chép năng lực đặc biệt của Jo Sung. Bạn đã sao chép kiếm ca. Tăng 200% độ thông thạo kiếm. Cơ thể bạn sẽ di chuyển theo kiếm lộ hiệu quả nhất và các giác quan sẽ tăng mạnh. Kỹ năng kiếm ca đã được lưu vào ký ức của thế giới. Trong lúc này Yu Sung đã mất hết kiên nhẫn. Hắn lao tới Jin Hee. Cậu lại bơ tôi rồi. Đừng có thản nhiên thế chứ. Jin Hee nhanh chóng triệu hồi ra vũ khí. Nhanh chóng hai người đã đấu nhau liên tiếp gần chục chiêu. Nhìn vào nối đánh của Jin Hee, thanh niên kia cũng bắt đầu nghi vấn. Có chuyện gì với kiểu đánh tầm trung của hắn vậy? Hắn chỉ dùng dao găm thôi ư? Nhưng Jin Hee vẫn nhàn nhã chống đỡ. Tạm thời nhiêu đây là đủ rồi. Tức giận, Yu Sung kích hoạt kiếm lực truy hồn. Ngay lập tức hai đạo kiếm khí rẽ đất bổ thẳng về phía Jin Hee. Nhìn vào hai đạo kiếm khí, Jin Hee cũng không dám lơ là mà dùng dao chém đứt kiếm khí. Cậu lại dùng kiếm lực với một người mới dùng kiếm ư? Cậu mà là người mới cái khỉ khô ấy. Nhìn vào con dao đã gần hỏng do bị kiếm khí làm tổn hại, Jin Hee bắt đầu lo lắng. Cầm viên ngọc mà mình vừa lấy được, cậu quyết định sẽ tạo ra một thứ.
Dùng dung hợp, Jin Hee kết hợp viên ngọc có tên ma hồn đan này với kỹ năng kiếm ca. Sau khi kết hợp, kỹ năng mới đã được hình thành. Một đoàn ánh sáng màu tím chói mắt hiện ra tạm thời ngăn cản Yu Sung tấn công. Ánh sáng chói mắt này chính là kỹ năng mới của cậu, kiếm mộ. Nó sẽ giúp người sở hữu tăng 500% độ thông thạo kiếm. Cơ thể có thể tự di chuyển theo lộ tuyến tối ưu và các giác quan sẽ được tăng trưởng. Đây cũng là kỹ năng cần thiết để nhận danh hiệu kiếm ma. Cùng với nó, kỹ năng đêm trăng đen cũng được kích hoạt. Nhìn vào sức mạnh được kích hoạt từ kỹ năng, Jin Hee biết rằng do ma lực không đủ nên đây chỉ là 1/10 năng lực của nó. Bên kia, sau khi thấy sức mạnh mới của Jin Hee, Yu Sung cũng hơi chùn bước. Cậu cũng bắt đầu cảm thấy bị đối thủ áp đảo. Suy nghĩ thua cuộc bắt đầu xuất hiện trong tâm trí của cậu. Cậu dần nhớ lại quãng thời gian liên tiếp bị đánh bại trước kia. Yu Sung gào lên: tại sao tôi không thể vượt qua cậu? Điên cuồng cậu tung chiêu liên tiếp về phía Jin Hee. Đối mặt với kiếm khí dày đặc, Jin Hee vẫn bình tĩnh như nước. Bỗng nhiên cậu mở trừng mắt. Chỉ với một chiêu, toàn bộ kiếm khí đã bị chém nát. Cậu chém toàn bộ kiếm lực của tôi sao? Ngay lập tức cậu ta đã xuất hiện phía sau của Yu Sung. Nâng dao lên cao, cậu bổ xuống đầu đối thủ. Chật vật lắm Yu Sung mới kịp thời quay lại đón đỡ đòn hiểm. Nhưng toàn thân của cậu không chịu được sức mạnh của chiêu thức. Toàn thân cậu bị chấn quỳ rạp xuống mặt đất. Mà thanh kiếm Càn Long cũng không chịu được mà bay khỏi tay cậu. Cuối cùng thì thắng bại đã rõ. Yu Sung chịu trận thua lần thứ 138 của mình. Cậu yêu cầu Jin Hee giết mình như một ân huệ, nhưng cậu ta chỉ mỉm cười. Xem ra lần sau sẽ là 139 nhỉ. Chắc anh cũng biết tháp thử thách là một nơi nguy hiểm thế nào, nên chúng ta cần càng nhiều người chơi mạnh càng tốt. Đặc biệt là người mạnh như anh. Tuy đưa tay ra để giúp đỡ cho anh ta, nhưng mục đích thật của Jin Hee vẫn là để có thể dễ dàng sao chép những kỹ năng còn lại của Yu Sung. Bạn đã kích hoạt gần gũi cấp 1. Yu Sung hẹn sẽ tái đấu với Jin Hee trong thời gian tới. Lúc này lựa chọn chiến trường cũng bị hủy kích hoạt. Trước khi từ biệt, Yu Sung hỏi Jin Hee về tên của anh ta, nhưng Jin Hee từ chối trả lời. Vậy là cậu ta đành gọi Jin Hee với cái tên trong game cũ. Tôi sẽ gọi cậu với cái tên ban đầu. Không, đừng nói là Ue Yungapon. Hết chương 20. Vậy là Jin Hee đã đánh bại được anh chàng Yu Sung. Các bạn thấy sao về bộ truyện? Hãy bình luận phía dưới để cho S biết suy nghĩ của mình. Nếu thích video, hãy nhấn nút đăng ký và nút like để động viên nhóm nhé. Còn bây giờ, trước khi vào chương tiếp theo, mình xin chút thời gian để giới thiệu một bộ truyện mới mà S đang thực hiện. Link của bộ truyện mình đã để dưới phần mô tả. Nếu thấy hay các bạn có thể ghé qua để xem cũng như đăng ký cho kênh của mình nhé. Túy kiếm dạ hành. Tần Sở Hàm vốn xuất thân là một đứa trẻ mồ côi, được Huyền Nguyệt Kiếm Vũ Đoàn cưu mang, cùng gắn bó tuổi thơ đến khi trưởng thành. Nhưng đến một ngày, hắn bị độc mã, tự xưng là một trong tứ đại ác ma, bắt cóc vì thân thể đặc thù của hắn. Trải qua các loại thử nghiệm, hắn cuối cùng được nhận nuôi làm đệ tử tại đó. 10 năm sau, hắn quay trở về tìm lại tung tích đồng môn ở Huyền Nguyệt Kiếm Vũ Đoàn. Thế nhưng Kiếm Vũ Đoàn sớm đã tuyệt diệt dưới tay Hắc Đao, lũ người đang thống trị nơi này. Người chơi mới solo cấp cao nhất. Chương 21. Sau khi chia tay Teresa, nhóm của Chun Hwa vẫn tiếp tục khám phá tàn tích. Sau khi đã tiêu diệt toàn bộ quái vật trong một khu vực, đang chuẩn bị rời đi đến địa điểm tiếp theo thì đột nhiên tay pháp sư trong nhóm lên tiếng. Anh Chun Hwa, chẳng phải đám quái vật nơi này đã bị chúng ta tiêu diệt sạch rồi hay sao? Nhưng kỳ lạ là phép dò tìm của tôi lại đang phản ứng với phép thuật, mà cái thứ đó lại đang hướng về phía này. Chỉ ít phút sau, thứ mà anh ta nói đã xuất hiện trước mặt bọn họ. Một con golem bằng sắt đang chậm rãi tiến bước về phía đám người. Trên vai nó, một bóng đen cao gầy đang nhìn cả đám với ánh mắt bất thiện. Ít phút sau, cuối cùng bộ dạng thật của hắn cũng lộ ra dưới ánh sáng. Nhìn vào ngoại hình tên này, Chun Hwa liền đoán hắn thuộc loại ma cà rồng cao cấp. Đang nghĩ thì tên ma cà rồng đã có động tĩnh, hắn từ từ hạ xuống khỏi người golem. Hơi cúi gập người, hắn tự giới thiệu. Xin chào con người, ta xin tự giới thiệu mình là Velos. Ta thuộc huyết tộc phục vụ cho Jinzo, chủ nhân của tàn tích này. Nghe xong lời giới thiệu, nhóm người vội chĩa gươm về phía hắn. Chun Hwa lên tiếng. Ngươi đến đây có mục đích gì? Đám quái vật các người sẽ không tiếp cận ta nếu không có lý do. Nhìn vào Chun Hwa, hắn chậm chậm cất lời. Xem ra ngươi là đội trưởng, ta đến để đưa cho các ngươi một đề nghị. Chạm vào mũi kiếm, hắn tiếp tục giải thích. Ta sẽ cho các ngươi chọn, một là các ngươi sẽ ngoan ngoãn đi theo ta, hay là giọt máu từ tay tên ma cà rồng từ từ rơi xuống. Mà khi chạm đất, thông báo của hệ thống đột ngột vang lên. Huyết tẩy, cấp không xác định đã được kích hoạt. Giọt máu từ từ bành trướng không ngừng. Chỉ trong phút chốc, nó đã bám chặt vào chân của tất cả mọi người trong nhóm.
Từng người một bị đoàn máu huyết luốt trọn, tiếng kêu vang vọng khắp nơi. Cái quái gì thế, cơ thể của tôi. Đội trưởng, cứu tôi với. Chứng kiến cảnh này, toàn thân Chunhwa chợt đổ mồ hôi như tắm. Mà những người sau khi bị huyết đoàn quấn lại thì đều bị nó bóp cho nát bấy thân thể. Nhìn vào gã đội trưởng mặt lúc này đã không còn một giọt máu, Ma Cả Rồng cất lời. Một nửa trong số các ngươi đã trở thành món khai vị của ta, nửa còn lại sẽ đi theo ta chứ. Trở lại với nhóm của Jinhee, lúc này Teresa đã lấy được vật phẩm trong chiếc quan tài. Nhanh chóng cô vội kích hoạt thanh tẩy thần thánh cấp 5 để thanh tẩy vật phẩm. Sau khi được thanh tẩy, vật phẩm liền hiện ra thông tin chi tiết. Tên: nước mắt đóng băng. Độ khó đạt được SSS. Phép thuật có thể hấp thu 100. Chi tiết: pháp lực sẽ tăng mạnh khi được hấp thu, nhưng nếu nó không được thanh tẩy, người sử dụng sẽ bị sát thương chí mạng. Phép thuật của bạn sẽ tăng thêm 12 điểm. Từ từ tiếp nhận pháp lực do nước mắt đóng băng tỏa ra, Jinhee cũng thầm cảm nhận mình thật may mắn. Khi hắn phát hiện ra thứ này ở cùng chỗ với ma linh thạch, hắn đã không dám tin một vật phẩm có độ hiếm thế này lại xuất hiện ở đây. Sau khi hấp thụ hoàn toàn viên pha lê, chỉ số ma pháp của Jinhee cũng đã tăng. Bạn đã tăng 12 điểm ma pháp. Còn chưa kịp vui mừng thì thông báo lại xuất hiện. Chủ nhân của Điện Suy Đồi đã gửi cho bạn lời mời. Nội dung: nếu muốn cứu đội tấn công thì hãy đến phòng sâu nhất. Độ khó: không. Phần thưởng: gặp chủ nhân của Điện Suy Đồi. Nếu bạn chấp nhận nhiệm vụ, toàn bộ quái vật và bẫy dập trên đường đến phòng cuối sẽ bị dừng lại. Đọc xong thông báo, Teresa cũng khá lo lắng. Tôi không nghĩ là đội tấn công sẽ bị bắt dễ dàng như vậy được. Chỉnh trang lại bộ giáp, cô nói với Jinhee. Tôi phải đi đây, dù sao cứu người cũng không thể chần chừ được. Tuy lời nói có vẻ bình tĩnh nhưng nội tâm cô gái trẻ lại dao động không ngừng. Nhưng việc này sẽ khả thi chứ? Mình có cơ hội dù là nhỏ nhoi có thể chiến thắng Jinzo chứ? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu mình rơi vào tay ả ta? Mình còn không dám tưởng tượng đến việc chiến đấu với ả ta mà không có hỗ trợ từ đội tấn công. Nếu ở cùng họ lúc đó, mình cũng sẽ bị bắt chứ. Tuy vậy nhưng với cương vị một hiệp sĩ dòng đền, cô không thể bỏ rơi đồng đội của mình. Thở dài một tiếng, cuối cùng Yu Sung cũng lên tiếng. Tôi không liên quan đến những người kia nên xin phép đi trước đây. Còn chuyện này nữa, nếu cảm thấy khó đưa ra quyết định thì hãy nghe lời khuyên của tôi. Dùng ánh mắt hằn học nhìn về phía Jinhee, hắn tiếp lời. Tên đó là một kẻ không có danh dự và cực kỳ ích kỷ. Nhưng tôi biết rõ một điều. Kẻ có thể đánh bại Jinzo lúc này, trong cả thế giới này, chỉ có tên khốn đó. Sau khi nói xong, hắn quay đầu bỏ đi, mà lúc này Teresa như được khai sáng. Im lặng một lúc, cuối cùng cô cũng cất lời. Cảm ơn lời khuyên của anh. Tiến lại gần Jinhee, cô bé đề nghị. Tôi muốn ký hợp đồng nhập đội với anh Jinhee. Nhìn cô bé, Jinhee hỏi lại. Phí hợp đồng của tôi không rẻ đâu, cô chắc chứ? Như đã hạ quyết tâm, cô khẳng định. Tôi sẽ trả anh nhiều xu nhất có thể, nên hãy giúp tôi đánh bại Jinzo. Nhìn vào cô gái, Jinhee cũng tán thưởng quyết tâm của cô ta. Nhanh chóng hai người đã đạt thành giao ước. Bạn đã chấp nhận nhiệm vụ. Đám quái vật đã chìm vào giấc ngủ. Chẳng mấy chốc hai người đã tiến đến cánh cửa của phòng cuối cùng. Từ cánh cửa, những đoàn hắc khí nhàn nhạt thổi ra khiến những kẻ tìm đến không rét mà run. Nhìn vào đám hắc khí tượng trưng cho pháp lực của chủ nhân nơi này, Teresa cũng thầm kinh hãi. Thấy vậy, Jinhee vội trấn an. Đừng sợ, cô biết là đối thủ rất mạnh mà, đúng chứ? Nhưng đánh nhau không phải lúc nào kẻ mạnh cũng chiến thắng. Lúc này tâm trạng của Teresa đã ổn định trở lại. Cô cất tiếng hỏi. Anh có kế hoạch gì không? Có, dĩ nhiên là có rồi. Cánh cửa từ từ được mở ra. Dù có chuyện gì đi nữa, cô cũng phải tuyệt đối tin tưởng vào tôi. Nhanh chóng hai người đã tiến vào trong căn phòng. Một màu đỏ bao trùm khắp mọi nơi. Ngồi trên ngai vàng, chủ nhân của tàn tích đang nhàn nhã quan sát bọn họ. Hai người chậm chậm cất bước về phía nữ hoàng. Mà lúc này, đứng trong hàng ngũ cận vệ của nữ hoàng, Veloz cũng đang mỉm cười nhìn con mồi của mình. Nữ hoàng đột nhiên cất lời. Cuối cùng thì các ngươi cũng đã đến. Sau khi đến gần, hình dạng của nữ hoàng cũng đã hiện ra trước mắt hai người. Một người phụ nữ xinh đẹp, với mái tóc trắng và cặp cánh rơi, đang lười biếng ngồi trên chiếc ngai sắt của mình. Tên Jinzo Alice von Ataraxia. Nhìn hai người bằng ánh mắt không cảm xúc, cô tiếp tục. Ta cũng chán phải chờ đợi lắm rồi. Nhìn lại cô ta, Jinhee trầm giọng hỏi. Những người kia an toàn chứ? Không trả lời, cô búng tay ra lệnh. Phá vỡ không gian, cấp, không xác định, đã bị hủy kích hoạt. Đám con tin dần hiện lên trước mắt Jinhee. Bất chợt, Jinhee nhận ra một kẻ trong số họ. Bắc Hanji, thì ra tên khốn đó là kẻ đã đánh thức bọn hộ vệ.
Sau khi đã cho họ thấy đám con tin, nữ hoàng lại tiếp tục. Lý do ta mời các ngươi đến nơi đây là vì mùi hương trên người các ngươi. Đó là mùi hương ngọt ngào nhất mà ta từng ngửi. Hay chính xác hơn là mùi máu của các ngươi. Liếm chiếc lưỡi đỏ như máu của mình, ta tỏ ra thèm muốn. Mùi hương ngọt ngào, vượt xa những tên con người khác đó, khiến ta phấn khích. Bị nữ hoàng của loài quỷ chú ý đến máu của mình, Jin Hee cũng cảm thấy giận người. Nhìn thấy bộ dạng của Jin Hee, cô ta cười thích thú. Xem ra ta khiến ngươi hơi khó chịu rồi. Jin Hee cũng không phủ nhận. Bị một con ma cà rồng nhắm vào máu của mình, ai mà không khó chịu được chứ. Cười thích thú, cô ta giải thích. Đừng lo, ta sẽ từ từ thưởng thức máu của các ngươi. Ta sẽ cho phép các ngươi sống đến 60 năm nên không cần phải sợ. Nghe được lời này, Jin Hee vội vàng cự tuyệt cô ta. Nhưng vừa dứt lời thì một tia sáng đỏ đã xoẹt qua mặt hắn. Sau khi để lại một vết thương nhỏ thì nó cũng tạo ra trên nền nhà một lỗ thủng lớn. Nhìn Jin Hee với ánh mắt của kẻ săn mồi, cao giọng. Không ai hỏi ý kiến của ngươi cả, con mồi thì không có quyền lên tiếng. Hết chương 21. Vậy là Jin Hee nhà ta đang bị một em ma cà rồng để ý. Bạn sẽ làm gì khi ở vào hoàn cảnh của cậu ta? Hãy bình luận phía dưới để cho S biết suy nghĩ của mình. Nếu thích video, hãy nhấn nút đăng ký và nút like để động viên nhóm nhé. Còn bây giờ hãy tiếp tục đến với phần tiếp của bộ truyện. Người chơi mới solo cấp cao nhất. Chương 22. Sau khi nhìn thấy Jin Hee bị nữ hoàng làm bị thương, Teresa lo lắng hỏi. Anh không sao chứ? Tôi không sao. Nở một nụ cười với nữ hoàng, Jin Hee đưa ra đề nghị. Cô hung dữ thật đấy, nhưng tôi có bảo là mình sẽ không cho cô thứ gì đâu. Tôi sẽ cho cô thứ còn ngọt ngào hơn cả máu của tôi. Nhìn thấy hành động quỳ gối trước nữ hoàng của Jin Hee, Teresa ngạc nhiên hỏi. Anh đang làm gì vậy? Nhìn xuống con mồi, tỏ ra thích thú. Ồ, thứ còn ngọt hơn cả máu sao? Nhưng rất tiếc, không có thứ gì có thể sánh được với loại máu thượng hạng cả. Bất kể ngươi có mời chào ta thế nào, cũng không thể lay chuyển được ta đâu. Nhìn cô ta một cách đầy ý vị, Jin Hee tiếp lời. Cô chắc chứ, kể cả khi tôi muốn giúp cô. Được tự do thì sao? Nghe đến hai chữ tự do, toàn thân nữ hoàng như có một luồng điện chạy qua. Mà lúc này, đám thủ hạ của ta cũng bắt đầu láo loạn. Sao ngươi dám nói ra từ đó chứ? Ta sẽ xé xác các ngươi ra, con người. Nhưng, nữ hoàng đã đưa tay ra hiệu cho mọi người im lặng. Cô ta đứng lên dõng dạc tuyên bố. Ngươi phải chịu trách nhiệm với những gì mình đã nói đấy. Cúi đầu, Jin Hee khẳng định. Dĩ nhiên, nếu không thể làm được, thì ngay từ đầu tôi đã không đến đây rồi. Cô như vẫn không tin lời của gã. Thế thì thực hiện lời ngươi đã nói đi. Ngay lập tức, Jin Hee triệu hồi ra một vật phẩm nhìn như chiếc mặt lạ. Anh bắt đầu đọc lời tuyên thệ. Tôi là Kang Jin Hee. Với tư cách là kẻ đại diện cho ma cà rồng trong tòa tháp này, tôi sẽ giải thoát cho cô khỏi nơi đây. Sau khi đeo chiếc mặt lạ, Jin Hee đã công khai thân phận ma nhân của mình. Trong định nghĩa của trò chơi, ma nhân là những kẻ đã chối bỏ nhân loại vì tiền bạc, trả thù hay đức tin. Khi trở thành ma nhân, họ sẽ có nhiệm vụ ngăn cản những người chơi leo tháp. Đôi khi, họ có thể hợp tác với đám quái vật trong tòa tháp. Nhìn Jin Hee, nữ hoàng bắt đầu cảm thấy hứng thú với hắn. Ta có nghe qua về ma nhân, ngươi là một trong số chúng sao? Tôi đã liên hệ với những người ở ngôi đền trên tầng 27. Việc cô ở đây là để đánh lừa lớp rào chắn bao quanh tàn tích. Sau khi biết được thân phận ma nhân của Jin Hee, trong đầu Teresa hiện lên hàng trăm câu hỏi. Anh ta đang đóng giả làm ma nhân ư? Ngôi đền là gì mà khiến bọn chúng sợ hãi như vậy? Nghe những điều Jin Hee nói, nữ hoàng liền đánh giá. Nếu ngươi biết về ngôi đền, thì những điều ngươi nói có thể là thật. Thấy vậy, Jin Hee cũng buông lỏng phần nào. Vậy cô tin tôi chứ? Nhưng đột nhiên thái độ của cô ta quay ngoắt 180 độ. Không, dù ngươi có là gì đi chăng nữa thì cũng không quan trọng. Ta đã gặp nhiều kẻ miệng lưỡi trơn tru như ngươi. Ta không tin ngươi. Cùng với lời nói, từng đoàn máu huyết bắt đầu xuất hiện xung quanh ta. Sau khi hiện ra, đám huyết dịch này nhanh chóng ngưng tụ thành vô số huyết thương lượn lờ quanh không trung. Huyết thương cấp không xác định đã được kích hoạt. Sau hiệu lệnh của ta, toàn bộ huyết thương nhắm thẳng về phía Jin Hee mà lao tới. Hàng trăm mũi thương chỉ trong tích tắc đã đến gần ngay chỗ hắn. Nhưng trái ngược, Jin Hee vẫn không có biểu hiện gì. Mà trong thời khắc quyết định, Teresa vội tiến lên phía trước che chắn cho đồng đội. Cô vội bật kỹ năng cường hóa thánh lực. Một quang thuẫn màu vàng đột ngột xuất hiện. Mà đám huyết thương khi chạm vào quang thuẫn lại bị ngăn trở không thể tiến tiếp được. Không ngừng truyền ma lực vào thánh thuẫn, cô nhắc nhở Jin Hee. Anh Jin Hee, hãy nấp phía sau tôi. Tôi sẽ dùng thánh lực để cản chúng lại. Hét to một tiếng, cô vội kích hoạt kỹ năng linh thuẫn cấp 5. Chỉ thấy Teresa vung thuẫn quét ngang,
một đoàn sóng linh lực từ đó mà tản ra xung quanh. Sóng linh lực đi đến đâu, huyết mâu vậy mà tan biến đến đó. Nhìn thấy đòn tấn công của mình đã bị phá, nữ hoàng chẳng những không tức giận mà còn cười đắc ý. Nhìn ngươi tung hết sức chỉ để đỡ một đòn của ta thật là buồn cười. Bỗng chốc nụ cười bỗng tắt lịm trên môi ta. Nhưng ta lại rất ghét thánh lực, nhìn chung thật buồn nôn. Chỉ thấy giơ một bàn tay lên bầu trời. Một quả cầu máu từ từ xuất hiện, chẳng bao lâu đã to gần bằng trái núi nhỏ. Bộc huyết, cấp độ không xác định đã được kích hoạt. Nhìn vào cầu máu, ánh mắt của Teresa chợt trở nên mờ mịt. Sao mình có thể đỡ được thứ này đây? Nhưng nhớ đến đồng bạn, cô nở một nụ cười. Mình tin anh Jinhee sẽ có cách. Bất chợt một mũi đao xuất hiện, nó vậy mà đâm từ phía sau lưng xuyên thẳng qua tim của cô. Dùng ánh mắt kinh sợ, cô quay lại nhìn kẻ gây ra chuyện này. Nhưng kẻ đó không ai khác lại là người đồng đội mà một giây trước cô còn tin tưởng. Thấy hành động của Jinhee, nữ hoàng cũng không lấy làm ngạc nhiên. Mà lúc này sau khi giết chết đồng bạn, Jinhee quay lại nói với nữ hoàng. Nếu tôi chứng minh mình không nói dối, liệu cô có tin không? Hủy kích hoạt bộc huyết, lạnh lùng đáp lại. Thật vui khi thấy nhà ngươi phản bội lại kẻ đã bảo vệ mình. Vậy hãy chứng minh cho ta thấy điều ngươi nói đi. Lúc này sau khi nhận một đao của Jinhee, Teresa chỉ còn thoi thóp thở. Cô níu lấy chân anh đau khổ hỏi. Anh đã hứa là sẽ cùng nhau cứu mọi người mà. Anh nói là có kế hoạch mà. Vậy đây là kế hoạch của anh sao? Nhưng Jinhee vẫn không trả lời. Hắn lạnh lùng giơ đoàn đao lên và liên tiếp bồi thêm cho Teresa những nhát dao chí mạng. Máu của cô chẳng mấy chốc đã thấm đẫm trên chiếc khiên. Sau khi xong việc, hắn lạnh lùng nhìn nữ hoàng. Khi nhìn thấy việc làm của hắn ta, cười như điên dại. Ấn tượng lắm loài người, ngươi đã chứng minh được bản thân, ta cho ngươi có cơ hội để nói. Cầm trên tay chiếc nhẫn của Braham, hắn từ tốn giải thích. Để đánh lừa lớp rào chắn giam cầm cô, tôi đã chuẩn bị một ma chú 7 sao. Đưa chiếc nhẫn lên trước mặt, hắn tiếp tục trình bày kế hoạch. Nếu cô để cho tôi phong ấn linh hồn của mình trong chiếc nhẫn, lớp rào chắn sẽ bị đánh lừa. Nghe đến đây thì nữ hoàng cũng có chút hứng thú. Phong ấn linh hồn sao? Đây là lần đầu tiên ta nghe về nó. Mà lúc này trong đầu Jinhee lại nhớ đến từ khi mình bắt đầu trò chơi. Hắn đã phải dùng đủ mọi thủ đoạn để giữ mình ở cấp độ 0. Tất cả là vì kỹ năng phong ấn linh hồn này đây. Điều kiện kiên quyết để sử dụng nó là phải dưới cấp 1. Sau khi thả chiếc nhẫn xuống mặt đất, hắn bắt đầu kích hoạt kỹ năng. Mặt đất bắt đầu xuất hiện ấn chú. Lúc này thông báo cũng hiện lên. Khả năng dưới cấp 1 của Kang Jinhee đã được kích hoạt. Kỹ năng phong ấn linh hồn cấp độ 7 đã được kích hoạt. Chẳng mấy chốc, ấn chú đã mở rộng ra thành một pháp trận rộng khoảng 2 trượng tỏa ra ánh sáng lập lòe chói mắt. Thời gian hồi kỹ năng 365 ngày. Bạn có thể mang duy nhất một linh hồn vào chiếc nhẫn. Phép thuật sẽ được thực hiện khi linh hồn chấp nhận bị phong ấn. Sau khi hoàn thành pháp trận, Jinhee tự tin nói. Phong ấn ma thuật này sẽ biến mất vĩnh viễn sau 1 phút. Ma thuật sẽ kích hoạt ngay khi cô đồng ý. Quyết định là ở cô. Nhìn vào ấn chú, ánh mắt của nữ hoàng như có chút dao động. Mà đám thuộc hạ cũng trở nên mất bình tĩnh khi thấy phong ấn. Nhanh chóng vội dùng thần giao cách cảm truyền âm cho Velas. Ta không thể tin tên nhân loại này được. Nếu hắn có biểu hiện kỳ lạ, lập tức tiêu diệt hắn luôn. Ngay lập tức tên thuộc hạ đáp ứng ta. Tuy không mấy tin tưởng vào thứ phép thuật này, nhưng thời gian bị giam cầm ở nơi này đã hơn 1000 năm. Dù có phải mạo hiểm hơn, cũng nhất định phải thử. Chậm chậm đi đến ấn chú, lạnh giọng hỏi Jinhee. Ta sẽ hỏi lại lần cuối, ta có thể tin tưởng ngươi được chứ? Cúi đầu, Jinhee nâng tay về phía như một biểu hiện của sự phục tùng. Nếu như cô cho tôi vinh dự ấy. Khi hai người chạm tay vào nhau, hắn kích hoạt giao thiệp cấp 1 để tăng độ tin cậy của Trịnh trọng, nữ hoàng tuyên bố. Ta, Alice von Ataraxia chấp nhận phong ấn linh hồn. Ngay lập tức ấn chú trong chiếc nhẫn được kích hoạt. Linh hồn của Alice dần bị chiếc nhẫn hấp thu. Sau một thời gian, toàn bộ linh hồn của cô ta cũng đã bị hấp thụ hoàn toàn vào chiếc nhẫn. Nhặt chiếc nhẫn từ trên mặt đất, Jinhee cuối cùng cũng chút được gánh nặng, anh thở ra một hơi nói. Thật là nhẹ nhõm, cô sẽ thích thú với ngôi nhà mới của mình. Bỗng hệ thống phát ra thông báo. Kỹ năng độc nhất, phước lành của những vì sao, đã được kích hoạt. Teresa lúc này tưởng như đã tử thương lại đột nhiên sống lại. Cô chậm chậm đứng lên hướng mắt về phía Jinhee. Hủy kích hoạt mặt lạ ma nhân, hắn quay lại nói với cô gái. Chào mừng cô đã trở lại. Phước lành của những vì sao. Chi tiết, người chơi có thể hồi sinh một lần. Miễn là cái chết không diễn ra đột ngột. Thời gian làm mới kỹ năng, 240 giờ. Mà lúc này, mặc dù còn đang bị thương rất nặng, nhưng Teresa vẫn cố gượng cười với hắn ta. Hết chương 22.
Vậy là linh hồn của cô em nữ hoàng hút máu đã bị Mên phong ấn trong chiếc nhẫn. Vậy Jin Hee sẽ làm gì tiếp theo? Nếu thấy hay, hãy vả ngay vào nút đăng ký kênh và đừng quên vả luôn vào nút chuông thông báo để không bỏ lỡ phần tiếp theo của câu chuyện. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.